bỏ dầu vô trước, xong rồi Như nói là Như bỏ tỏi vô đó, Như bỏ tỏi vô. Còn thịt ba rọi cắt mỏng, thịt ê-xin á con cắt mỏng đó. Đợi tỏi nó hơi vàng đó, đợi tỏi nó hơi vàng, sau đó thì mình bỏ thịt vô xào đó, bỏ thịt vô xào. Đó, mình xào cho cái thịt nó săn lại, nó gần chín á, rồi mình dặn bớt lửa, mình cho nước màu caramel để cho thịt nó vàng á, cho khoảng muỗng súp đi, mình trộn nó, mình coi cái màu nó vàng đẹp chưa, sau đó rồi mình bỏ nước mắm, mình xịt nước mắm, mình xịt nước mắm xong rồi cái rồi sau đó mình để lửa riu riu rồi mình đậy nắp lại, thịt nó hơi chín rồi xong. Bao nhiêu phút? Đó, xào 10 phút. Bây giờ mình nếm thử coi, mình làm thử coi cái thịt nó mềm chưa. Ừ. 10 phút là mềm rồi đó. Nước mắm caramel rồi một xíu đường, một xíu đường, một xíu nước. Rồi cho nước vô nha, nơi nước mà lấp lấp vậy nè. Rồi để nó sôi lên. Rồi bắt đầu bỏ tôm vô, xào khoảng chừng 2 phút. Thôi tôm nó chín là được. Mình để tôm dưới cho nó thấm cái nước thịt. Để nó thấm ở dưới.